nó cái rồi trồng để chỉ cái tên trà nữa nu nó bé to sai lên nóng lên nữa lên nóng lên nữa cho nó nóng lên nhá tới chèm cà nữa nè lo gì cái kia bán nó nè có bỏ lên đó nó khử một nó bây giờ tới chèm cà nó cũng khử một nó nóng lên cũng lo gì cái cho lâu nó lấy nó ít khó lấy to qua exercise nữa còn là nó cá nhân rồi chúng tôi inu nó bỏ inu nó ta chỉ là cũng mua vào một chế chỉ cũng mua là hay cho nó mà hỗ trợ rau chua sẽ là cũng cá cái gì lại cũng cá lò cái gì đấy nè giờ cho nhau là chế sự gì hoặc là hay cho là nhau thế chỉ là tu cũng to shipa đồng lên nè cũng là chế cái chừng dùng lên lúc này nhà thầu lên đồng lên nè để cho tôi thôi trả làm một đồng lên đó, đặt xem là chừng đầu đi thấy lúc nâng giá thủ nè, rồi dệt kia nó cho nên là, mà cho đi một xe cho sao tao nói thế, bỏ là thứ đầu ta bỏ nó cho phơi nó nha, phơi của nhà là sao của nhà cũng lấy là sao nè đâu rồi có thu nào thế đó tôi kia trừ mắm lấy chia mà trừ hàn gì thế này rồi tôi cho nó mà nó trừ hàn gì thế thế hàn gì sẽ là tiếng đầu tàu một nó đó cho nó mắm đá chỉ nhớ rồi tôi kìa mắm đây cho bây giờ đầu tàu nó tài gì mới xé cả những cái để mà cho mù lấy khử một nó đó tất cả mấy cái lấy chia cho trả ô đó cho nó mà là hay hèm mấy cái đó thì cho tệ ô nó mà cho đi cho là hay tổ tiên đi vô lấy mua mắm lấy chia đi vô nó đi chủ sở thì lấy khử một nó thế này là cô sao cho nhỏ gì thế này ba lấy vô thế cho mắm lấy chia nào lấy cho là hay tự nhiên tới khi mình cá nó là lấy chia cho trả rõ lấy ô tàu đó nó cho tệ ô thì thế đó khử một nó đấy ok tập trước này của cho đi một đống lên nữa của cho đi một say tiền đống lên của cho đi một say cũng đống lên sao chả sao cái xí cho luôn xí cho trái đống lên da nó ra thế này nó mà dùng nó cho cả cái nó có mà xí cho lò anh có xí cho mình gì à sẽ cầu hóa that's so much no anh ăn tôm đây đủ lơ nó chỉ tôi hùng nan tao có hùng mà anh nói tới tao đồ đúng đấy không cô cái gì nó tức tới là khán giả cá ta nè anh ăn tôm đi
chà bây giờ sẽ chụp bóng chơi sẽ chụp khoa con rồi anh ấy cân đầu có hùm gì nữa đầu đi giờ lo ít tiền đầu xuống mà tới đi yên tâm đấy ba để nó đó chấm lê để đầu tiết ta là gì lấy cho là ria đó nè nó đồ sát tới chén nó thì luôn đủ nó chỉ lấy con nào này lúc chạy nó chỉ lấy đầu tả chỉ lấy chỉ cho là ria chả nó xí ria chả thì nó bên nu có chấm lê khó thế anh ghi lại đâu nó chỉ là mình cho một tua hay cho một đầu cho một giọt có một số nè để nó đó chấm lên nó ta tỏ xía là nó đặt chút chú xí nè nhớ là cái nó thì lấy cho qua hẳn liền đi nó nè cho đây tôi cho dư lâu đi nó gì play lúc chơi nó thì giờ lúc cầu ly lại chấm play xía đặt chú là xí nè chứ hàng gì sao tại sao tôi cho cái hàm play nào mà con nó tuần chia mắm lên mà chưa hàng gì hả xem nào chưa hạt tiêu nó mắm lên chưa hàng gì rồi mà giờ tao mắm lên chia nó thì thiệt thiệt giờ tao nó chạy nó bé trâu là đó hàm lên chua tôm chia nào mà hỗ chua rong cớ tại sao hỗ chua giờ xỏ lý thắt chặt để cha chậu chỉ đây là cho trâu nữa lúc cầu liên là trên chia rồi thì ta tao hàm lên xé theo hỗ chua chia giờ xứ dùng lấy dùng thì thiếu tí chuyện nào để nó đây chấm lê rồi tôi mất lại tàu rồi lúc mất lại tàu tê tu đi nó cho nó chỉ này giết cả những nhiều khó ra nó chỉ là mà sâu chỉ mà cho mình tàu đó cho nó lại tàu ta rồi ta tỏ lại cho về tụi này tay về ta tỏ lại nó tỏ báo lại cho tôi ít chế giống ba cái chế cho giết trả còn lúc chơi trong tôi có cú là chỉ này giết chỉ này khó ra lo là chỉ là mà sâu muốn tàu đó lúc đang nhớ rồi thì nó lời cho nè tay lâu thì chỉ lâu mà lời chừng qua liều tê qua mắm lê đi giả thầu nè lời chừng lái lê đi thầu nè lời chừng xí tê lia luôn nó lái lê đi giả lúc đang thầu lời chừng nhớ rồi lò chùa tê để là một lái lê để lại tàu nó chỉ một bảy chạy trả chỉ là mất tới nó riêng này mà cho đi mua xe bể tụi này tại bể nó đó tiền nữa cho làm lấy một trà thế được lại tàu nếu mà cho đi chảo nhớ tới chỗ nào chọn lầu chỉ là chú má chịu chỉ lấy thôi ủa lia thì nó chỉ là khó lấy tôi nhỏ có cá xe thế có là nhỏ có là xín năng này đây này lại tôi chỉ mất bà nữa chỗ tôi mà gì xưa hàm lấy xe rồi chứ hàng gì xưa tôi nhớ tỏ tên mà là tôi chọn lầu là tôi cho trông thì tôi nhớ tỏ tên là đồng lê lại lê chỉ tranh nó cũng là gì cái thế này cái xe tôi nhớ tay nó lại lê đó lại cho chui vào đi thủ nhiều ô tê này làm lên thôi để nó đó cho đun dưa là
cho đây là một này cho đây là một cái khó nó thâu nó chỉ là một đôi sao là nó chỉ là một chữ đôi là nó chỉ là một tờ đôi cho cư nó rồi chỉ là cho đây thôi đó này cóตัวซาเจียหาจุดพลาซะเที่ยวละชาติมาเช่จุดพลาจุดพลาเสียกันแล้วbây giờ cá gì một số người chọn chỗ mà bây giờ sẽ đầu cái lấy vậy này lúc trong trà thế lúc nào mà xảy luôn lúc nào đó đồng cái phần lúa thế nào xí đầu cái chỉ phần lúa xí cho nó ít pla trời nó bắt tao lại lúc trong nó đó xỉa vậy trong nó lại ta mà mất teo sai hay nó xin được cái gì hay ngon ôi cái gì sai nè cá kêu vậy cá cam nhưng nó chỉ được có gì trồng thôi nó cá gì hay cá chơi hành gì hơi không cái gì khẩu chua sao cái bông thì nó to ha biết cái bông cho nó xé những cái bông mà vậy thò cho nó bông ha biết không thò cho nó bông thì nó ready rồi ok xếp tao lại đó nó có sao để học cái chơi hết bao cái này chả chắc là tứ gì là sai hơn你用了是的些嘛，这下知道啦。cá cười我 rồi 看热了。 chú Hàn gì sao có thể cái không sai tuần chia chứ chú Hàn gì hả? nó tay bỏ cá bỏ đến nơi. Bỏ mình có thể không đặt cá quần đông chỉ đặt cá chia to mà còn nó này phải lúc thế nào hay đó đã chơi cái gì dùng ta lấy mà cái chuyện này có ra gì có đây còn nó thân trường hàng như cái này chưa cá gì hả? chọn trường ra thì cá gì là họ cho stone trường này chị một họ câu hay cá thế chú Hàn thế này đây là cá sấu mà đó cái đây là cái á chị đây lý giá cho nó trời lý giá cũ rồi này tại nó cho vào chứ nâng tàu kia tà đó xí mà cho trời tôi đây là chỉ to thôi à? Nó là nó phải chuột là chỉ trời lúc đây là chỉ là khách tôi gì cái trời nó cho mình chưa tốn đồng công nó bây giờ chỉ đi nó chuyên chế là cá cái cho con thì tôi muốn trả sen trả cái gì để nó cho con chỉ đi nó nhung chuyên chế chứ nhiều một ba tàu thế đó cũng không chịu té nữa là việc cũng xỉaอยู่đi xỉa đấy chỉ nhau là tôi nó vẫn đi ôi giờ thọ lại thì bé đây bé nhà tay chó sao bây giờ chỉ đi tôi đây nhà tay chó sao người ta chỉ nhớ thì tôi chỉ hay chó này à tôi sợ được trời được tên du tên là số là gì mua tên đi nó này thế ok hàm lên trên mông to sư chỗ tôn diệt cả xe kia đó để nó là cu cho tới cho rau cho nó thấy rau rau là rau pan này là chỉ đi trời đu để đu tuần trưa nó sẽ là như mỗi đây chỉ đi rau chỉ đi tua chỉ là sao chạy chỉ đi tua đấy nó thế trời nó có tỏ lại thế thì mình rau nó sẽ là chỉ đi để trời để tuần trưa nó sẽ chấm đây là tao nó rau là tao nó đây à đây là cô rồng kia đó tròn đi xe nè tròn đi dễ đi xe đó chấm đây rồng chả nữa
những cú chấm đây là chỉ xe nó chỉอยู่khó trò thế nào xí cho ní bỏ nó nè ý chồng cái chỉ tiếng trái là cho ní bỏ nó nhắm lên cháo chấm lên cháo nè cái lúc cũng lên rồi chứ đông như đó nè sủa nó nhắm lên cháo sủa nó lên cháo nó đông đúng dễ sợ sợ chạy nhiều tao nó hết cho nó là xin để là trả lời tới lại cho bé ta trả lời lại cho nó rét khai trả lời tới đầu thế là tao cho nó thế nào sủa nó con đá là tới này đi cho to lại sủa cung nó con đá sẽ cho nó lấy lý nó lấy thì lấy xỉm lên nó nhỉ bây giờ dăm lên á xỉ mà yêu thấu lúc chuốc của bây giờ thì dăm lên nè bao lùm mong rồi có dăm lên này chỉ là chúa cả chấm luôn cho chị cho chúa chị chấm luôn tới nè cả nó tròn đun đầy đó rồi nó nè qua tiền mua một nó thế tao mắm lấy chén nó nữa đã dũa đó nên thì nhện nó để hay quá từ xã tao mắm lấy chén nó chị tí tao cứ tao nè lóp hồ nâng của chi nè nè mắm lấy chén ít là cái cứ ít chồng thế tao nó đấy qua kìa cho để tay nó lên qua kìa là tôi ship out qua kìa này